hơn 33 triệu người dùng. Đồng Pi đang được rao bán với giá từ vài chục nghìn đến hàng triệu đồng. Thậm chí còn kỳ vọng lên giá 1.000 đô la mỗi đồng Pi. Tôi tin rằng đồng Pi sẽ tăng giá như Bitcoin. Tôi thấy đồng Pi không mất tiền thì tôi cứ đào thôi. Một thị trường giao dịch Pi nhốn nháo đang gây nhiều tranh cãi. Rồi, xe này đều là dành cho cộng đồng Pi Network hết. Và không chỉ Pi, thị trường tiền ảo với hàng loạt các đồng coin như Bitcoin, Ethereum, Solana hay Dogecoin cũng đang thu hút các nhà đầu tư. Lên xuống bất thường, bấp bênh, bất ổn. Giá trị các đồng tiền ảo khiến không ít nhà đầu tư vỡ mộng, tài sản bốc hơi trong chớp mắt. Như trong đoạn clip ngắn quý vị và các bạn vừa theo dõi thì người đào Pi, nhà đào Pi, dù đồng tiền ảo Pi chưa có hệ thống blockchain hoàn thiện như những đồng tiền mã hóa kiểu Bitcoin hay là Ethereum, nhưng mà đã có những nhóm đồng thuận với nhau rằng một Pi tương ứng với giá là 3,14 đô la Mỹ như công thức toán học vậy. Có cộng đồng hô hào thì có thể là đẩy giá Pi lên mốc cao hơn là 6.700 đô la Mỹ ăn một Pi. Thậm chí nó còn có thể dao động ở mức là 314.000 đô la Mỹ nữa. Nhiều người họ đang ôm mộng trở thành tỷ phú nhờ đồng Pi. Vâng, nếu chúng ta xem Pi là một tài sản ảo thông thường thì cũng chẳng ai có thể là đánh thuế được giấc mơ của mình. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ là trong khi thế giới vẫn chưa có bất cứ một sàn giao dịch nào thừa nhận giá trị của đồng Pi, thì ở thị trường Việt Nam đang tồn tại nhiều cộng đồng rất lớn mua bán trao đổi hàng hóa bằng tiền ảo Pi thay bằng đồng tiền pháp định. Bởi theo tìm hiểu thực tế của các phóng viên điều tra thì Pi có thể được thanh toán từ món hàng thiết thực nhất như là chúng ta có thể ăn một tô phở buổi sáng cho đến cả việc là mua một căn nhà như thế này nữa. Nhưng để có thể tìm được những người giao dịch Pi thì ngay sau đây chúng tôi mời quý vị và các bạn chúng ta cùng chúng tôi lên một chiếc xe trả phí bằng tiền ảo Pi. Cần mua hàng hóa sử dụng dịch vụ bằng Pi. Giờ đây người ta cứ vào những trang mạng xã hội như chợ tốt Pi thì cái gì cũng có. Theo lịch hẹn, một anh tài xế công nghệ đón chúng tôi từ ngã ba Tam Hiệp, Biên Hòa, Đồng Nai đi Suối Tiên, thành phố Hồ Chí Minh. Và cũng giống như giao dịch tiền thật, phải có sự mặc cả giữa người bán và kẻ mua. 15 cây đi, đúng không? 15 cây vậy là 1,5 pi đúng không? Đúng rồi. Vậy là 1,5 pi là mình sẽ đến nơi đúng không? Đúng rồi. Nói ra thì chiều bác cứ nói ngu hay là ảo tưởng, với nhiều người cứ nghĩ mình ảo tưởng tại vì họ không có nhìn sâu xa ra được vấn đề. Anh tài xế này tin tưởng tuyệt đối vào tương lai của đồng Pi. Niềm tin ấy dựa trên cơ sở là thành công của đồng Bitcoin, đồng tiền kỹ thuật số mà trong quá khứ anh cho rằng mình từng không tin tưởng nên mới bỏ lỡ cơ hội thành tỷ phú. Tí nữa là tôi trả bác bằng pi. Thế sau này mà pi nó không có giá trị thì bác không thấy tiếc à? Giá trị là nó ở tương lai. Hồi xưa em cũng đào coi nhưng mà đào được khoảng 5 đồng thôi. Mà tới giờ năm ngoái thì nó lên tới 60 nghìn, để tới giờ nó cũng 7 tỷ mấy rồi. Có một thực tế là thời gian qua do giá xăng tăng, rất nhiều đồng nghiệp của anh tài xế này đã nghỉ việc. Tuy nhiên anh vẫn chạy vì tin vào đồng Pi, thậm chí anh vạch ra kế hoạch rất rõ ràng. Trong một ngày em chạy 5 cốt Pi thì 5 cốt tiền mặt để em còn trang trải tiền xăng. Tại bây giờ mình cũng chưa có quy đổi Pi ra với lại những cái cây xăng được. Nên là bắt buộc là em phải chọn là 5 cốt. Ví dụ như một ngày chạy được 10 cốt thì 5 cốt Pi, 5 cốt còn lại chạy tiền mặt. Như vậy, anh tài xế công nghệ này đã xem Pi như một phương tiện thanh toán, thậm chí là thích tiền ảo Pi hơn là tiền thật. Vậy nên khi khách bè kèo muốn trả tiền mặt thay cho Pi như thỏa thuận thì anh tỏ ra không vui. Sao bác không trả em bằng Pi đi, em cũng đang thích không, tùy bác thôi. Bác không trả tiền Pi, em trả tiền bạc em cũng được. Chuyến xe trị giá 1,5 Pi từ Biên Hòa đi thành phố Hồ Chí Minh đã kết thúc. Và nếu đói bụng, dân đào Pi có thể vào quán phở nằm ngay giữa trung tâm thành phố Hồ Chí Minh này. Bên cạnh giá niêm yết thực tế bằng tiền Việt Nam đồng là giá Pi cho một tô phở tái thơm ngon. Bao nhiêu pi một bát phở tái anh? 0.1. À 0.1 pi. 0.1. Hôm sáng anh em bị kéo qua anh mới về xong. Buổi sáng hôm nay luôn. Mà toàn trả bằng pi luôn. Thì trả hết rồi. Tôi trả bằng pi với tôi trả bằng tiền thì ông thích trả cái nào hơn? Chia ra một nửa tiền nó đi, thế nhưng nó vẫn hay hơn.
Ở những quán phở như thế này, chúng ta có thể thấy những giao dịch lớn hơn một tô phở hay một cuốc xe, đó là vàng. Pi giờ đây cũng có thể dùng để giao dịch, trao đổi với vàng. Vàng đây. Vàng này là giao dịch SJC. Một lượng vàng đấy à? Đây, một lượng nè, coi một lượng nè, 37,5 gram nè, một lượng nè. Là bao nhiêu pi đây? Đây, 386.5. Pi có thể trao đổi với vàng, nhưng chưa hết, tới một tài sản lớn là căn nhà tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có người giao bán để đổi lấy đồng tiền ảo này. Từ địa chỉ giao trên mạng, nhóm phóng viên đã tới căn nhà ở Hóc Môn. Cháu đang tìm cái địa chỉ 361 cái mua đó 72 có cái đường đất đi xuống đi vô nghe nhà đó là nhà. Và đúng là nó có thật và đã nhanh chóng được bán trên danh nghĩa là trao đổi, cho tặng để lấy pi. Mình đã trao đổi xong chưa hả chị ha? Chốt rồi. Chốt rồi hả? Chốt giá 5.000 luôn hả chị? 12.111 pi. Bây giờ người ta tới giao dịch chưa? Hôm nay giao dịch. Từ tô phở sáng, cuốc xe công nghệ cho tới những tài sản có giá trị lớn như vàng và nhà đang được giao dịch bằng pi, khiến cho nhiều người ngày đêm ôm mộng đổi đời với đồng tiền này. Dù nó là phương tiện thanh toán không hợp pháp và chưa được bất cứ sàn giao dịch nào trên thế giới thừa nhận. Thưa quý vị, đồng tiền Pi do hai tiến sĩ ở Mỹ là Nicholas Kokalis và Chen Yaofan phát triển. Vào năm 2019 thì Pi xuất hiện lần đầu tiên khi mà ra mắt ứng dụng. Năm 2020 ra mắt testnet của Network và đạt 1 triệu người dùng tiên phong. Đến cuối tháng 11 năm 2021 thì Pi Network cho biết họ đã vượt qua mốc là 29 triệu người dùng. Để đầu Pi thì rất đơn giản thôi. Người tham gia cần tải ứng dụng Pi Network về máy và đăng ký tài khoản sử dụng. Sau đó mỗi ngày họ chỉ cần vào và nhấn nút Start để bắt đầu đào Pi. Được biết quá trình này vẫn tiếp tục diễn ra ngay cả khi thiết bị di động của chúng ta bị ngắt kết nối Internet. Vâng, Pi được các thợ đào kỳ vọng là đồng tiền mã hóa thế hệ mới. Tuy nhiên, ứng dụng Pi Network từng bị chuyên gia đánh giá là thiếu an toàn về sự bảo mật, từ đó làm lộ thông tin cá nhân của người dùng. Hiện thì đồng tiền ảo này đang được rao bán với mức giá từ vài chục ngàn cho đến là hàng triệu đồng mỗi Pi. Thậm chí là cộng đồng Pi Network Việt Nam còn kỳ vọng nó có thể lên với mức giá là 1.000 đô la Mỹ cho mỗi một đồng Pi nữa. Ứng dụng Pi Network thường xuyên nằm trong danh sách là ứng dụng mạng xã hội được tải về nhiều nhất trên hệ thống iOS tại Việt Nam. Trong khi đó thì app đào Pi trên Android cũng đạt mốc là hơn 50 triệu lượt tải về thưa quý vị.